Xin chào các bạn. Trang rất vui khi được gặp lại mọi người. Hôm nay video sẽ là về một chủ đề cực kỳ ngẫu nhiên. Nhưng mà trước khi nói vào chủ đề của video thì mình muốn khoe các bạn tủ mới. Cái tủ này thì mình mới tập được hôm qua thôi. Và sau khi mà đã dựng lên xong cực kỳ háo hức, thế nên là đã để hết các đồ make up lên để làm cái background trông nó đẹp mắt hơn. Ngoài ra thì mình cũng có một vài lọn tóc. Cái này thì không phải là nhuộm đâu mà chỉ là đính vào thôi, cái kẹp ấy, thế nên là rất là dễ sử dụng. Nếu thích thì gắn vào, không thích thì bỏ ra. Và nếu mà về sau thích nữa thì có thể nhuộm trên cái sợi tóc đấy nữa. Cái này thì mình sẽ giới thiệu riêng trong một video khác nữa cho nó chi tiết. Trở lại chủ đề chính, vì sao đây là một video ngẫu nhiên? Bởi vì mình không hề nghĩ đến trong đầu cũng như là không lên kịch bản trước cho video này, mà nó mới chỉ lóe lên trong đầu cách đây khoảng 10-15 phút thôi. Đây chính là một video về beauty haul, tức là giới thiệu với các bạn những sản phẩm mà mình vừa mới mua và chưa dùng gì hết cả. Thì đây, một cái là của Sephora, còn một cái là của Ulta, có cả đồ high-end cũng như là đồ drugstore luôn. Sephora thì Trang đã đi từ tuần trước rồi. Sau khi có khoe một tấm ảnh nho nhỏ trên Instagram thì có rất nhiều bạn yêu cầu là muốn xem beauty haul của mình đã mua những gì và vì sao mua. Hôm nay, ngay chiều nay, 2 tiếng, 3 tiếng buổi chiều thì mình vừa mới đi Ulta và dành hết những cái điểm mình tích được trong 2 năm qua. Tức là mua rất nhiều đồ trên online website rồi. Và đến hôm nay thì cũng là được một số điểm rất là lớn và chỉ dùng số điểm đấy để mua hết chỗ đồ hôm nay thôi. Thì cùng xem là mình sẽ mua những gì nhá. Bắt đầu với Sephora trước. Chỗ này thì toàn đồ giá hơi cao một chút, không có đồ drugstore. Thế nên là mỗi lần mua dù chỉ rất là ít thôi, nhưng mà cái bill tính tiền nó cũng đã rất là cao rồi và rất là sót. Thế nên mình cũng phải nghĩ rất là nhiều trước khi chọn một cái món đồ nào đấy. Riêng Sephora thì mình phải đọc review trước xem cái này có thực sự tốt hay không. Thứ đầu tiên mà mình có là Smashbox Primer Water. Nếu mà bạn nào đã xem các video trước của mình thì mình đã giới thiệu cái kem lót Smashbox mình cực kỳ yêu thích rồi. Thì đây cũng là một sản phẩm khác từ Smashbox mà được review rất là tốt. Đây chính là Primer Water, là nước nhưng mà xịt lên mặt như là dạng kem lót vậy. Thế nên là không cần phải bôi nữa mà xịt thẳng trực tiếp lên mặt thôi. Cái này thì mình ăn gian mới dùng một lần. Tiếp theo là bảng mắt mà có lẽ là không ai không biết cả, đấy chính là Naked 2 của Urban Decay. Bảng này thì mặc dù mình đã thích từ rất lâu rồi nhưng mà mãi mới dám mua, vì giá hiện giờ đã là 54 đô rồi, rất là mắc. Nhưng mà đây là một bảng mắt mà mình thấy rất cực kỳ đáng đồng tiền. Ngoài ra so với tất cả các bảng Naked mà Urban Decay ra thì mình thấy bảng 2 này là đẹp nhất đối với mình. Tức là các màu mắt rất là dễ pha cũng như là dễ sử dụng. Mình mỗi lần vào Sephora toàn thử ra tay nhưng mà chưa dám mua. Cuối cùng cũng đã mua rồi. Tiếp theo là phần mà Love Flush của Too Faced. Cái này thì mình cũng đã xem được trong rất nhiều clip makeup của các chị vlogger bên này rồi. Em này thì được tin dùng là bền đến tận 16 tiếng và hầu như ai cũng khen, bởi vì là để cả ngày dài mà màu phấn mà vẫn không trôi đi chút nào. Cái này thì mình sẽ kiểm chứng xem sao. Nhưng mà ấn tượng nhất là cái vỏ quá xinh, hình trái tim. Màu mà mình mua là màu cam đỏ kiểu san hô đậm một chút. Đây là bạn kem nền của Tarte. Bạn này thì cũng được review rất là tốt. Mình chưa dùng nhưng mà kiểu mình cảm giác là nó sẽ rất là tốt vậy. Vì là mình mua cái phấn nền của Makeup Forever bị nhầm tông, bị tối hơn. Thế nên là cái này mình lại phải mua sáng hơn một chút để pha hai loại vào với nhau. Bạn này thì sau khi mà xem review của chị Ly của Pretty Much Channel thì mình đã thích mê rồi, nhưng mà cũng chưa dám mua vì cái này cũng khá là mắc. Nhưng mà cuối cùng đến hôm vừa rồi không hiểu có một thế lực nào thúc đẩy rồi mua không cần suy nghĩ gì cả. Hy vọng là sẽ thích. Lại một bạn phấn má nữa từ Tarte. Lần này mình không mua son mà lại mua các đồ khác, rất là kỳ cục. Bạn này thì màu cam nhưng mà cam tươi hơn một chút. Thiết kế thì rất là đơn giản thôi, chỉ một hình tròn. Cái vỏ thì là vỏ trong mình bỏ ra rồi. Bên trong thì có in những cái đường vân nhẹ nhẹ.
Lý do mình mua bạn này là bởi vì đọc cũng thấy rất là nhiều review tích cực, tức là rất tích cực, là một trong những sản phẩm bán chạy nhất của Tarte. Thế nên là mình cũng muốn thử xem sao. Vì giờ đang hè nắng nóng mà mình sắp phải đi học rồi, thế nên là mình cũng cần tìm những cái loại make up mà nó có khả năng bền hơn một chút. Thì cái phấn má này cũng được quảng cáo là bền cả ngày. Sản phẩm cuối cùng từ Tarte mà mình tậu là một cái kẹp mi và một cái mini mascara. Cái kẹp mi này và cái mascara này cũng là hai trong số rất nhiều sản phẩm bán chạy của Tarte. Mình chưa dùng nên chưa nói được điều gì, nhưng mà ấn tượng nhất là cái kẹp mi này nhìn rất là đẹp, màu vàng óng. Chính vì mascara chỉ sử dụng được khoảng dưới 6 tháng thôi nên mình cũng không muốn mua full size, bởi vì không bao giờ dùng hết được cả. Thế nên là cái set ưu đãi này mình thấy rất là hợp lý, bởi vì nó là một cái mini mascara thôi và rẻ hơn rất nhiều khi mua full size. Giờ trên tay mình là Make Up Forever HD High Definition Powder. Đây là một dạng phấn bột kiềm dầu. Bạn nào mà da dầu và hay sử dụng make up nhiều chắc chắn là không thể không biết tới bạn này. Trang cũng đã nghe nói đến bạn này từ rất lâu rồi, nhưng mà bây giờ mình quyết định thử xem sao. Đây là cỡ mini thôi chứ còn chưa phải full size đâu, full size còn to hơn một chút cơ. Lại là một bạn kem lót nữa, và bạn này là của Hourglass, cũng chỉ là travel size thôi, tức là một cái size mini thôi, chưa phải là cỡ đúng, cỡ chuẩn. Vì mình cũng muốn thử xem sao, thế nên là cũng chưa dám mua full size. Gần đây thì mình rất là thích sưu tập kem lót. Trước đây thì mình cũng không có thói quen dùng kem lót đâu, rất là lười, toàn dùng BB cream trực tiếp luôn hoặc foundation trực tiếp luôn. Nhưng mà khi mà bắt đầu sử dụng kem lót rồi thì thấy cái lớp make up trên mặt khác hẳn, nó bám được rất là lâu và cảm giác như là da nó mịn hơn vậy. Kể cả lúc tẩy bỏ make up đi rồi thì cũng cảm giác như cái lớp da được bảo vệ tốt hơn, thế nên là mụn ít mọc hơn. Hết rồi, vậy là Sephora haul có như vậy thôi. Mặc dù không nhiều sản phẩm cho lắm nhưng mà sót muốn chết. Giờ chuyển sang Ulta xem có gì nhá. Cái túi được màu mè hơn nhưng mà không cứng cáp cho lắm, kiểu túi ni lông bình thường thôi, rất là mềm. Với các bạn ở Việt Nam chưa biết thì Ulta là một nơi mà bán cả một số sản phẩm high-end cũng như là một số sản phẩm drugstore. Mình thì mình thích vào Ulta hơn bởi vì nhiều lúc đồ drugstore mình cần hơn, giá rẻ hơn mà, thế nên là rất là thích. Không mấy khi có nhu cầu mua đồ high-end cho lắm, nhưng mà lúc nào thích thì vẫn có thể chạy sang bên phía high-end để mua, bởi vì ở đây họ có rất là nhiều hãng. Tuy nhiên ở Ulta thì vẫn thiếu một số các hãng high-end như kiểu là YSL, Dior, Kat Von D hay là Blouson vân vân. Thế nên là nếu cần thì người ta vẫn vào Sephora mua, hoặc là như mình thì mình sẽ mua online ở Sephora nhiều hơn là ra trực tiếp cửa hàng. Tuy nhiên thì mình thích Ulta hơn. Giờ thì cùng xem hôm nay mình đã càn quét được những cái gì nhá. Đầu tiên là mi giả, có 3 hãng là Andrea, Adele và Allure, chả biết đọc nào nữa. Thường thì mình không bao giờ dùng mi giả đâu, đi học cũng không bao giờ dùng bởi vì đeo kính cận. Thế nên dùng mi giả rất là khó chịu, bởi vì nó sẽ chạm vào kính liên tục. Chỉ là từ giờ biết phải làm nhiều clip make up hơn, thế nên là đã chuẩn bị sẵn một vài bạn để cho đôi mắt nó được quyến rũ hơn. Tiếp theo là cái kẻ gel mắt nổi tiếng, rất nổi tiếng của Maybelline. Cái này thì bạn nào mà quen kẻ gel sẽ cực kỳ mê, chắc chắn. Vì mình quen dùng kẻ dạ hơn, thế nên là cũng không dùng kẻ gel mấy, nhưng mà lần này muốn thử xem sao. Đây là màu Blacky Spot Black, là màu đen nhất. Sản phẩm tiếp theo từ Maybelline mà mình có trên tay là cái Color Tattoo, cái màu mắt cực kỳ đẹp. Mình mới mua một màu thôi và dùng mê luôn. Tức là chỉ cần một chút, nó là kiểu dạng kem ấy, nhưng mà chỉ cần một chút ấn vào đầu ngón tay thế này thôi và xoa lên bầu mắt là cảm thấy đẹp rồi, chứ không cần làm gì thêm cả. Thế nên là thôi mình đã quyết định mua thêm 2 màu nữa. Một lọ bé bé này dùng được cực kỳ lâu. Mình dùng cái lọ hiện giờ bao nhiêu nhỉ? Chắc 6 tháng rồi. Không dùng gọi là liên tục hàng ngày, nhưng mà nó chỉ vơi đi một chút thôi. Và mình nghĩ là mình sẽ mua lại nếu mà cái hộp đấy hết, bởi vì nó rất là hợp với cái kiểu make up mình hay trang điểm. 2 màu mà mình mua là màu Bold Gold, màu vàng đồng, và một màu Ink in Pink, là một màu hồng phớt. Tiếp theo là nước tẩy trang mắt của Neutrogena. Đây có lẽ là cái loại tẩy trang drugstore tốt nhất mà mình
dùng, từng dùng, đang dùng và sẽ dùng. Đây là lọ thứ 3 rồi. Chắc là các bạn cũng đủ hiểu mình thích thế nào. Cái loại này thì dùng cho mắt được, và mình cũng thường dùng cho môi trong các clip swatch. Với những cái loại son lì như mình đang sử dụng thế này thì phải cần những cái loại mà nó có chứa, tức là có dầu thì nó mới tẩy hết sạch được. Tiếp là foundation của L'Oreal là True Match. Loại này có mặt trên thị trường rất lâu rồi và cũng được đề cử như một loại foundation cực kỳ tốt của drugstore. Cái này thì mình cũng đã xem review nhiều, thậm chí là kể cả các beauty vlogger nổi tiếng họ vẫn dùng loại này bởi vì rất là mịn, lên mặt không khác gì high-end cả. Thế mình cũng muốn thử dùng thêm sao. Tông mình lấy là Classic Ivory N2 dành cho da neutral. Mặc dù không được test ra tay để kiểm tra màu, nhưng mà mình nghĩ là loại này phù hợp, bởi vì trông nó cũng không khác tông da nhiều lắm. Và cái tên mà mình thường sử dụng của foundation bên này là Classic Ivory, hy vọng nó sẽ đúng màu da. Giờ là một hãng drugstore mà mình cực kỳ mê mẩn và yêu thích, đấy chính là NYX. Sản phẩm đầu tiên mình mua từ NYX hôm nay cũng là phấn phủ HD. Đây, mình sẽ dùng kiểm chứng và cho các bạn biết là cái sản phẩm phấn phủ drugstore của NYX này có giống như cái Makeup Forever mà đắt hơn rất nhiều này không. Nếu mà 19 110 thì chắc chắn là các bạn đã tìm được một giải pháp hoàn hảo rồi, vì cái này giá rất là thấp, hợp lý với cả các bạn sinh viên, học sinh. Tất nhiên là không thể thiếu son rồi. Và thỏi son may mắn của ngày hôm nay là NYX Matte. Bạn này thì Trang đã dùng cách đây hơn 1 năm rồi, nhưng mà cái màu đấy mình không thích lắm, mặc dù rất thích chất son. Và cái thỏi son lì này của NYX cũng được đánh giá cực kỳ cao, thế nên là mình cũng không lạ gì lắm. Hôm nay đã mua luôn 8 màu để có thể làm một clip swatch hoàn chỉnh. Vẫn còn trong giấy bóng, rất cẩn thận, chưa được mở ra. Còn sót một sản phẩm từ Maybelline, đấy chính là cái Baby Skin kem lót này. Bởi vì rất nhiều bạn hỏi mình là cái loại kem lót nào tốt giá học sinh, sinh viên. Nhưng mà những cái loại kem lót mình đang dùng thì của cái hãng mid-end và high-end hơn, như kiểu là MAC và Smashbox thì giá hơi cao so với các bạn sinh viên. Thế nên là mình cũng không muốn khuyên dùng những loại đấy. Hôm nay thì mình có mua thử kem lót Baby Skin, loại này cũng khá là nổi tiếng và mình muốn thử xem sao. Nếu mà thực sự tốt thì mình sẽ giới thiệu với các bạn loại này. Xong các sản phẩm drugstore, giờ là sẽ đến một số sản phẩm high-end ở trong Ulta. Đầu tiên là bảng mắt Lorac Unzip. Bảng mắt này thì thiên về các tông vàng, nâu, có nhũ. Mình thì mình rất thích mắt có nhũ để cho nó sâu hơn, vì mắt đeo kính lâu sẽ bị dại. Thế nên cần những điểm nhấn, và muốn mắt to hơn một chút thì thiên các tông màu sáng, kiểu màu nhũ sáng thì sẽ làm cho cái hốc mắt nó sâu hơn một chút. Mặc dù Lorac thì nổi tiếng với cái bảng Pro Palette 1 và 2, tuy nhiên khi đến đấy mình thử ra tay thì thực ra mình lại không ưng hai cái bảng đấy lắm bằng cái màu này. Thế nên là vẫn mua theo ý thích của mình là chính thôi. Bên trong thì nó trông như thế này, vỏ ngoài này đẹp hơn. Tiếp theo là Too Faced Born This Way Foundation. Bạn này cũng mới ra thôi và mình cũng đang rất là háo hức không biết thế nào, bởi vì mỗi lần mà đầu tư một lọ foundation to hẳn như thế này mà dùng không hợp thì không còn gì bực hơn. Thế nên là cầu mong thần linh trời đất phù hộ cho cái hộp này nó phù hợp với cái kiểu da của mình. Thiết kế rất là cứng cáp, xinh xắn và rất là yểu điệu kiểu Too Faced. Màu mình mua là màu Ivory. Son thỏi son này đến từ Stila. Không biết các bạn có nghe tới hãng này bao giờ chưa? Stila khá là nổi tiếng ở bên Mỹ. Thỏi mình mua là liquid lipstick son kem lì màu Venezia, kiểu dạng hồng cam. Thỏi kem lì này của Stila cũng được đánh giá khá là cao, và màu này thì là màu mới. Mình rất thích liquid lipstick, một phần vì nó cực kỳ lâu trôi, như màu Bumble của Colourpop mà mình đang dùng trên môi đây. Đã để từ bao nhiêu nhỉ? 9 giờ sáng cho đến tận bây giờ là 6 giờ 20 chiều rồi mà nó vẫn còn nguyên si này này. Mặc dù đã ăn một bữa trưa rất là nhiều đồ mà không cần tô lại một chút nào cả. Mình đảm bảo, hứa thề đảm bảo là không tô lại luôn, nó vẫn nguyên như thế này từ sáng cho đến tận bây giờ. Cực kỳ kinh khủng luôn. Mình thấy nhiều bạn vẫn phản ánh là liquid lipstick
dùng vẫn trôi, nhưng mà cái này thì chắc là do từng người thôi. Mình thì mình rất hợp với cả loại son kem lì này, thế nên là mình rất thích sưu tập các loại này bởi vì quá là lâu trôi, để cả ngày chả sao cả. Tẩy đi thì chỉ cần dùng như cái Neutrogena mình đã giới thiệu với các bạn vừa rồi, tẩy một phát là hết sạch luôn. Thế nên là mình sẽ dùng xong và review cho các bạn nhé. Cái này thì chỉ dám mua một thỏi thôi vì giá tận 21 đô, rất là mắc. Thỏi son cuối cùng cũng là sản phẩm cuối cùng trong Beauty Haul ngày hôm nay. Đấy chính là thỏi son Matte Revolution Lipstick của Urban Decay. Bạn này dòng matte thì mới ra gần đây thôi. Mình đã... không mở nào này. Mình đã có cái thỏi Revolution Lipstick bình thường rồi, dòng thường, tức là hơi bóng nhẹ một chút nhưng mà mềm, rất là mềm, giữ màu cũng tương đối. Nhưng khi dòng matte này ra thì còn thích hơn, bởi vì mình là một đứa thích son lì cực kỳ. Màu mà Trang mua hôm nay là Matte Temper, là kiểu cam đỏ, hơi thẫm một chút. Chưa biết sẽ ra sao nhưng mà sẽ thử dùng và review lại với các bạn. Nếu mà mọi người thích thì mình sẽ tập hợp những cái loại son high-end mà mình đang có hiện tại và làm thành một clip swatch tổng hợp. Bởi vì son high-end thường thì rất là đắt và mình cũng không đủ gọi là ngân sách để mua một hãng mà nhiều màu khác nhau. Muốn mua thử một màu dùng trước xem sao thôi, nếu mà hợp thì sẽ mua tiếp. Thế nên là đến bây giờ mỗi hãng high-end này cũng chỉ có một vài thỏi của một vài dòng thôi chứ không có nhiều màu lắm, nên không thể tập trung thành một cái clip swatch như các dòng drugstore hay là giá thấp hơn được. Thế nên là nếu mà các bạn thích thì mình cũng vẫn sẽ làm theo yêu cầu của mọi người. Đây rồi, đã mở được. Thiết kế vỏ thì đen xì xì thôi. Khi mở ra thì có phần thân tín như thế này. Màu thì xong. Vậy là đã xong nhiệm vụ rồi. Trong các sản phẩm vừa rồi, nếu như mà có sản phẩm nào hút mắt bạn nhất, có thể là bạn đang định mua này, hoặc là được nghe giới thiệu nhiều, cũng biết là có nhiều review tốt nhưng mà chưa biết thực hư thế nào, có đúng như lời đồn, lời quảng cáo hay không, thì hãy cứ comment ở phần bên dưới. Mình sẽ thử cái sản phẩm đấy trước và review sớm lại cho các bạn. Ngoài ra thì mình cũng sẽ thử dùng các sản phẩm đó trong các clip makeup tiếp theo để xem chúng lên mặt thì trông như thế nào và có hợp với da hay không. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn trong chắc là sớm thôi. Bye bye.